Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn giải thích trong các pin của xe HM 400-3R. Đây là hai cái công tắc điều chỉnh sáng tối màn hình và công tắc quạt, xin lỗi, công tắc đèn làm việc. Còn bên đây là hệ thống nút màu xanh thì là nút điều hòa, còn 5 cái nút ở phía dưới đó là nút chức năng. Đấy, đây điều hòa, đấy nút chức năng. Còn trên màn hình báo cho chúng ta đó là gì? Nhiệt độ nước làm mát của động cơ, nhiệt độ dầu hộp số, cũng như là các đèn báo chế độ làm việc. Đấy, điều hòa, giờ, cũng như là ở đây là cái giải số. Đấy. Rồi tiếp theo là nhiệt độ dầu phanh ra, mức nhiên liệu hiện tại của máy là bao nhiêu, rồi là mức tiêu thụ nhiên liệu trung bình trên 1 giờ, rồi là số giờ mà máy chạy được bao nhiêu giờ rồi. Đó. Đây là các đèn về cảnh báo về chế độ công suất, đúng không ạ? Tiếp theo đây là cái đèn chỉ thị cho chúng ta là áp suất của hệ thống lái, đèn cảnh báo áp suất hệ thống lái có bất thường hay không. Tiếp theo là đèn dây an toàn, giải số của chúng ta là số trung gian. Đó. Tiếp theo sang cái đồng hồ bên này, đó là cái đồng hồ về tốc độ vòng tua của động cơ. Ở đây trong giải từ 0 đến 3.5 với hệ số nhân 1000, các bạn sẽ nhìn thấy. Bình thường xe sẽ chạy ở cái giải từ 0 đến 2.1, 2.2 là đẹp nhất. Nếu như mà vượt lên 2.5 đến 3 chấm thì là ở giải màu đỏ đó, thì nó sẽ hiển thị ở đây và đèn cảnh báo trung tâm sẽ kêu lên. Xe tốt hơn nhất là các bạn cố gắng là chạy ở cái giải màu trắng, đó là từ 1 đến 2.4. Tiếp theo là các công tắc và nút vặn điều chỉnh ghế ngồi, cũng như là thắt dây an toàn, và cuối cùng đó là ghế cầu chì, hộp cầu chì. Đó, ở đây chúng ta vặn ra và chúng ta sẽ thấy là toàn bộ các hộp cầu chì cũng như dơ le ở trong khu vực này. Trong quá trình hỏng hóc về điện hoặc máy không nổ, chúng ta có thể kiểm tra ở khu vực này. Đấy, các bạn nhìn. Tiếp theo tôi xin giải thích với các bạn các nhãn mác an toàn được dán ở bên tay phải các pin của các bạn. Thứ nhất, đối với cái hình đầu tiên, đó là cái hình về cảnh báo về thiết bị nổ. Khoảng cách tối thiểu của xe chúng ta đối với thiết bị nổ là phải an toàn là khoảng 1 km. Tại sao? Bởi vì xe chúng ta có hệ thống công chắc, tức là chúng ta có thu và nhận sóng. Chính việc thu nhận sóng này nó sẽ tác động đến các thiết bị nổ, làm cho các thiết bị nổ đó kích hoạt, cũng thể dẫn đến là gì? Thiết bị nổ đó nổ, hoặc ngược lại, thiết bị nổ đó cũng sẽ tạo ra các sóng xung kích để làm cho các thiết bị thu phát sóng hệ thống công chắc của chúng ta bị hỏng, dẫn đến các bạn phải chú ý đối với việc để xe của chúng ta không nên để gần quá thiết bị nổ. Đó là điểm thứ nhất về nhãn mác. Điểm thứ nhất. Điểm thứ hai, đó là nhãn mác về cảnh báo đối với an toàn về dây điện. Đối với an toàn dây điện thì các bạn chú ý là khi chúng ta lên ben hoặc xuống ben, nhưng mà chúng ta phải đảm bảo cái khoảng cách an toàn tối thiểu. Ví dụ như là đối với điện từ 100V đến 7000V thì khoảng cách tối thiểu phải là tối thiểu đấy, các bạn phải là 2 mét. 22.000V thì là 3 mét, 66.000V là 4 mét, 154.000V là 5 mét, 187.000V là 6 mét, và 275.000V là lớn hơn 7 mét, và cuối cùng là 500 kV chúng ta phải lớn hơn 11 mét. Đó là những cái điểm an toàn về biển báo số 3. Biển báo số 4 đó là biển báo về các thiết bị của chúng ta là thiết bị mới, hoặc là thiết bị được cải tiến so với cái đời cũ. Đấy, các bạn phải đọc các sách hướng dẫn, hoặc là trước khi sử dụng các thiết bị các bạn phải đọc sách hướng dẫn để đảm bảo chúng ta hiểu xe một cách thuần thục nhất. Biển báo tiếp theo đó là biển báo về báo hiệu về chúng ta
khi chúng ta rời ghế ra, ghế thì chúng ta phải hạ thấp thùng ben, rồi là rút chìa khóa, rồi là treo biển, đóng phanh đỗ, rút chìa khóa, cũng như thậm chí chúng ta treo biển hướng dẫn là xe không được khởi động chẳng hạn, ví dụ thế. Còn cái biển báo cuối cùng đó là biển báo về cảnh báo nhiệt độ dầu phanh. Khi mà nhiệt độ dầu phanh mà báo lên, hiện lên bị nóng thì chúng ta phải đỗ ngay lập tức để chúng ta làm mát. Tiếp theo đây tôi xin giới thiệu với các bạn ở trên phía góc phải trước ghế phụ của xe thì chúng ta có cái bảng chú ý về tốc độ di chuyển trong cái khoảng thời gian dài. Có hai cái nội dung mà chúng ta cần chú ý ở đây. Thứ nhất đó là về tốc độ di chuyển. Thứ nhất là cái tốc độ di chuyển của chúng ta đó là không nhanh hơn so với các bảng thông số ở phía dưới đây. Đó là các bảng thông số đó là gì? Đó là đối với nhiệt độ môi trường khoảng 40 độ C ở bên ngoài đó thì tốc độ xe của chúng ta chạy không được quá 40 km/h. Với cái nhiệt độ môi trường ở bên ngoài mà từ 41 đến 50 độ C thì xe của chúng ta không chạy quá với tốc độ là 30 km/h. Về điểm chú ý thứ hai, đối với cái bảng thông số chạy xe này ở trên góc phải trước ghế phụ của xe ấy, đó là nội dung về chạy xe của chúng ta, đó là chạy 1 giờ thì chúng ta phải nghỉ 1 giờ. Đó, cứ thực hiện chạy 1 giờ chúng ta nghỉ 1 giờ. Mục đích của là gì? Để chúng ta sau khi chạy xong chúng ta kiểm tra xe, và cũng như mục đích để cho cái lốp nó lốp được làm mát, cũng như các chi tiết của chúng ta được làm mát, để tránh cái hiện tượng đó là gì? Ùng lốp méo. Tiếp theo tôi xin giới thiệu với các bạn các công tắc. Công tắc đầu tiên tôi muốn giới thiệu các bạn đó là công tắc chọn lựa chế độ vận hành. Khi mà chúng ta tải lặng thì chúng ta dùng ấn ở phía dưới, đó là lựa chọn công suất B, và tải nhẹ thì chúng ta ấn ở phía trên. Công tắc thứ hai đó là công tắc về khống chế tốc độ quay vòng tua của động cơ, chúng ta hay gọi là tắc tít. Công tắc này là tự động điều chỉnh vận tốc không tải thấp theo nhiệt độ làm mát máy và theo cái tình trạng của máy. Ở vị trí phía trên, tức là chúng ta bật công tắc sử dụng khi mà chúng ta di chuyển xe ở cái tốc độ vận tải thấp. Ví dụ như chúng ta lấy xe từ ở trong gara ra, hoặc là từ ở công trường về gara. Khi mà chúng ta bật ở xuống phía dưới, tức là chúng ta tắt cái công tắc con rùa đi. Đó, tức là tắt cái công tắc này đi. Hay nói cách khác là chúng ta sử dụng ở chức năng bình thường. Chức năng vậy khi nào chúng ta sử dụng cái bật công tắc này? Thứ nhất là khi mà chúng ta nhiệt độ làm mát của máy thấp. Vì vậy khi nhiệt độ làm mát của máy thấp, vị trí nút sẽ tự thiết lập vận tốc chạy không tải ở mức độ cao để làm nóng máy. Hoặc khi dùng phanh chính hoặc phanh phụ, vận tốc không tải tự động thiết lập thấp để giảm cái mức tiêu thụ trong trường hợp mà máy ngừng hoạt động. Đó là chức năng của cái công tắc con rùa. Tiếp theo đó là cái công tắc cài cầu. Chức năng này cũng nút này cũng có hai cái chế độ. Nếu ta ấn ở phía trên tức là ta bật bằng tay, hay nói cách khác tức là cài cầu bằng tay. Khi cài cầu bằng tay thì cái phạm vi áp dụng của nó là từ số 3, số 2, số 1, số lùi 1, lùi 2, khóa cài cầu vi sai được kích hoạt. Khi di chuyển đường, khi nào chúng ta sử dụng? Đó là khi di chuyển trên đường trơn hoặc là đường lên dốc, đúng không ạ? Thì chúng ta thiết lập bằng tay cũng được. Trong trường hợp mà chúng ta ấn phía dưới, đó là chức năng tự động. Thì khi nào chúng ta sử dụng chức năng tự động? Chúng ta có thể bật mọi lúc mọi nơi, nhưng với điều kiện là nếu các bạn bật như thế thì các bạn sẽ thấy là lái rất là lặng. Vì vậy là các bạn cần chú ý. Mọi lúc mọi nơi ở đây là đường trơn trượt nhé, chứ không phải mọi lúc mọi nơi là đường bình thường.
Để chức năng này ý, thì để cải thiện khả năng tải rất là ổn định khi mà chúng ta kích hoạt hệ thống cài cầu. Các bạn chú ý là bất chấp vị trí công tắc như thế nào ấy thì khóa cài cầu vi-sai cũng được kích hoạt khi mà đèn báo khóa bộ vi-sai sáng liên tục. Đấy, tức là tóm lại, tức là khi các bạn mà bất kể tắt bật bằng tay hoặc bật tự động mà các bạn thấy cái đèn sáng lên, tức là khóa cài cầu vi-sai đã hoạt động. Đó là ba cái công tắc. Ở đây thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ bật công tắc này. Công tắc ở đây thì các bạn sẽ nhìn trên màn hình ấy, nó sẽ hiển thị chế độ E hoặc P hoặc A tùy theo E hoặc P. Còn đây là nút náy khẩn cấp. Khi nào chúng ta náy khẩn cấp, đó là khi máy chết hoặc khi chúng ta tắt máy, chúng ta cần như thế này là mở, như này là đóng phanh đỗ. Còn đây là cái giải số, đi số từ 1 đến số 5, có số D, số trung gian và có chỗ lùi 1, lùi 2. Đó. Tiếp theo đây là cái cần, đây là cái chốt của cần đi số. Khi chúng ta đi số, chúng ta bóp lại. Còn đây là cái công tắc nút tắt khẩn cấp động cơ. Còn đây là nút download dữ liệu. Đây là lên kính xuống kính. Còn đây là công tắc đèn sumo, cũng công tắc đèn quay và công tắc đèn sườn. Đó, các bạn chú ý. Còn đây hai công tắc bảo không. Đây là cái tẩu thuốc. Còn đây là cái hộp đựng hộp đồ. Đây là cần lên ben. Trong quá trình lên ben các bạn chú ý là có các vị trí bơi cũng lên. Tiếp theo đây là cái cần điều khiển vô lăng lái, lên xuống vô lăng lái. Đây là hai cái bàn đạp ga và bàn đạp phanh. Đây là bàn đạp ghế, một cái chân phanh, một cái là chân ga. Tiếp theo tôi xin giải thích với các bạn các chi tiết ở trên màn hình. Thứ nhất là đèn cảnh báo trung tâm, khi các bạn bật thì đèn này sáng lên. Tiếp theo đó là đèn phanh đỗ, khi các bạn bật đèn này sáng lên. Các bạn xi nhan trái, xi nhan phải, các bạn bật đèn này sáng lên. Áp suất dầu phanh thiếu, đèn này sáng lên. Đèn sau bật, đèn này sáng lên. Các bạn đi số, đây là hiển thị số. Nhiệt độ phanh già, nhiệt độ dầu phanh đó, mức nhiên liệu, đồng hồ vòng tua, tốc độ động cơ, tốc độ của xe, mức tiêu thụ nhiên liệu trung bình bao nhiêu km, bao nhiêu lít trên giờ, nhiệt độ dầu hộp số, nhiệt độ nước làm mát của động cơ. Ở dải màu đỏ thì là từ 102 107 đó, các bạn chú ý nhá. Tiếp theo là mức đồng hồ Eco báo mức tải nặng tải nhẹ, đồng hồ về điều hòa, đồng hồ về thời gian, đồng hồ về tổng số giờ xe chạy được, đồng hồ về phanh già, khi bật lên thì sáng lên, đồng hồ khóa cầu vi-sai, khi bật sáng lên nó tác động tiếp theo đồng hồ về trung tâm kiểm soát KTCS, moment của xe, khi bật sáng lên, và khi nó ăn thì tác động thì đèn này sáng lên. Đèn về lái khẩn cấp, khi bật thì đèn này nó sáng lên, tức là khi tiếp theo đèn về chế độ lựa chọn công suất tải nặng hay tải nhẹ. Đèn về khóa bi mô, khi tác động thì khóa bi mô thì đèn này sẽ sáng lên. Tiếp theo đèn về dừng số, đèn này khi bật dừng số thì đèn này sáng lên. Tiếp theo đảo chiều quay quạt, khi đảo chiều quay quạt thì đèn này sáng lên. Tiếp theo là đèn báo sấy. Và cuối cùng đó là các lỗi từ L ưu tiên, từ L01 đến L04, đây là lỗi dành cho nghệ thuật vận hành thôi, các bạn chú ý. Đối với cái L01 thì các bạn dừng xe, các bạn có thể dừng xe hoặc các bạn xử lý cuối ca cũng được. L02 các bạn dừng xe để làm nguội máy. L03 thì đánh xe vị trí an toàn, chúng ta kiểm tra xử lý. L04 thì dừng xe ngay lập tức và chúng ta gọi thợ kỹ thuật đến để xử lý. Như vậy tôi đã trình bày xong với các bạn các loại lỗi và giải thích ở trong cabin của xe. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn quan tâm theo dõi video này. Mọi đóng góp các bạn ý kiến các bạn gửi về địa chỉ lợi.komatsu vietnam@gmail.com. Xin chân thành cảm ơn các bạn.